Dấu hiệu lạ xuất hiện ở đất thánh Jerusalem. Phải chăng là dấu hiệu từ Đức Chúa Trời? Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Hàng nghìn năm trôi qua, thế giới đổi thay, nhưng có một lời hứa vẫn luôn được giữ vững: dân tộc Do Thái sẽ trở về vùng đất tổ tiên của họ. Và hôm nay, chúng ta đang chứng kiến những chương cuối của lời tiên tri này thành hiện thực. Một trong những câu chuyện đáng kinh ngạc nhất là sự trở về của bộ tộc Manasseh, những hậu duệ bị đế chế ở Syria lưu đày hơn 2.700 năm trước. Lang bạt khắp châu Á, cuối cùng họ định cư tại Ấn Độ, nhưng chưa bao giờ quên nguồn cội của mình. Dù xa quê hương hàng thiên niên kỷ, cộng đồng Benem Manasseh vẫn giữ đức tin và bản sắc Do Thái. Ngày nay, nhà nước Israel đã giang tay chào đón họ trở lại, cho phép hàng nghìn người thực hiện Aliyah của hồi hương thiêng liêng, khép lại vòng lưu đày kéo dài suốt hàng ngàn năm. Nhưng bộ tộc Manasseh không phải là nhóm duy nhất đang trở về. Một sự kiện mang tính tiên tri khác chính là chiến dịch cánh chim bồ câu, sáng kiến của chính phủ Israel nhằm đưa những người Do Thái Ethiopia, Farat Mura trở lại quê hương. Bị ép buộc cải đạo sang Thiên Chúa giáo trong quá khứ, nhưng họ chưa từng đánh mất gốc rễ Do Thái. Từ năm 1991, hơn 75.000 người Do Thái Ethiopia đã đặt chân lên đất Israel. Ngày nay, cộng đồng này đã phát triển lên hơn 150.000 người, tiếp tục vững vàng dù gặp nhiều thách thức, dần khẳng định vị trí trong xã hội Israel. Những sự kiện này có đơn thuần chỉ là những cuộc di cư, hay đây chính là sự ứng nghiệm của lời tiên tri từ hàng nghìn năm trước? Theo Kinh Thánh, trước khi Chúa Giêsu tái lâm, 12 chi tộc Israel sẽ đoàn tụ trên vùng đất hứa. Và hôm nay, chúng ta đang chứng kiến một cuộc hồi hương quy mô lớn chưa từng có trong lịch sử. Liệu đây có phải là dấu hiệu cho thấy sự trở lại của đấng cứu thế đã đến gần? Hiện vẫn còn bao nhiêu chi tộc chưa quy tụ về Israel? Hãy cùng Triết lý nhân sinh khám phá trong video hôm nay. Trước khi khám phá những sự kiện đánh dấu sự trở về kỳ diệu của dân tộc Do Thái, chúng ta cùng quay ngược dòng thời gian để tìm hiểu về nguồn gốc của quốc gia này. Israel đã hình thành như thế nào? Điều gì khiến họ từ một vương quốc hùng mạnh rơi vào cảnh lưu đày để rồi nay lại hồi sinh? Lịch sử Israel không chỉ là những câu chuyện trong Kinh Thánh, mà còn là những dấu ấn quan trọng trong dòng chảy lịch sử thế giới. Mọi thứ bắt đầu từ hơn 4.000 năm trước, khi Đức Chúa Trời kêu gọi một người đàn ông từ xứ Cảnh Đế tên là Abraham. Ngài hứa với ông rằng từ dòng dõi của ông sẽ sinh ra một dân tộc vĩ đại và ban cho họ một vùng đất phì nhiêu chảy sữa và mật, gọi là Canaan. Dù không biết đích đến cuối cùng, Abraham vẫn vững lòng tin bước theo sự dẫn dắt của Chúa. Lời hứa đó được tiếp nối qua con trai ông Isaac rồi đến cháu nội ông Jacob. Nhưng bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời Jacob lại xảy ra vào một đêm đặc biệt. Khi đang một mình bên bờ sông Jabbok, ông đã có một cuộc chiến kỳ bí với một thiên sứ của Chúa. Sau đó, Chúa đổi tên ông từ Jacob, nghĩa là kẻ lừa dối, thành Israel, người chiến đấu với Chúa. Từ đây, dân tộc Israel ra đời, mang theo sứ mệnh trở thành ánh sáng cho muôn dân. 12 người con trai của Jacob trở thành tổ phụ của 12 chi tộc Israel. Nhưng trước khi có thể định cư trên vùng đất hứa, họ đã phải trải qua một chặng đường đầy gian truân. Họ xuống Ai Cập, ban đầu là khách nhưng rồi bị biến thành nô lệ. Trong suốt nhiều thế kỷ, họ bị áp ức, đau khổ và cầu xin Chúa cứu giúp. Cuối cùng, một người được chọn để giải phóng họ, đó là Moses. Dưới sự dẫn dắt của ông, dân Israel thoát khỏi Ai Cập, vượt qua Biển Đỏ trong một phép lạ chấn động lịch sử, tiến về vùng đất hứa. Giữa hoang mạc khô cằn, Thiên Chúa đã thiết lập một giao ước thiêng liêng với dân Israel trên núi Sinai. Họ sẽ là dân tộc thánh, là bảo vật của Ngài. Tại đây, họ nhận được luật pháp, kim chỉ nam để xây dựng một quốc gia công chính và bền vững. Sau hơn 40 năm thử thách, cuối cùng thời khắc định mệnh đó đã đến. Joshua, người kế nhiệm Moses, dẫn dắt dân Israel vượt sông Giao Đanh, tiến vào Canaan, vùng đất mà Chúa đã hứa ban cho họ. Dưới sự hướng dẫn của Ngài, họ đã chinh phục từng thành phố kiên cố, từ Jericho với bức tường bất khả xâm phạm, đến Hazor, trung tâm quyền lực của vùng. Lời hứa ngàn năm đã trở thành hiện thực. Canaan chính thức trở thành quê hương của dân Israel. Từ một liên minh bộ lạc, Israel vượt lên thành một vương quốc hùng mạnh, đỉnh cao của sự phát triển dưới triều đại vua David, người đã đưa Israel đến thời kỳ hoàng kim.
Jerusalem được chọn làm thủ đô, không chỉ là trung tâm chính trị mà còn trở thành trái tim tâm linh của dân tộc. Nhưng chính con trai của ông, vua Salomon, mới là người đưa Israel lên đỉnh cao vinh quang. Dưới thời Salomon, vương quốc Israel đạt đến thời kỳ huy hoàng nhất trong lịch sử. Lãnh thổ mở rộng từ sông Euphrates đến biên giới Ai Cập, kiểm soát nhiều thành phố quan trọng như Hebron, Samari, Megiddo và Giza. Đây là giai đoạn thịnh vượng nhất và được quốc tế công nhận. Tuy nhiên, ánh sáng hào quang đó không kéo dài mãi mãi. Sự xa rời Thiên Chúa và xa vào thờ ngẫu tượng đã trở thành mầm mống của sự chia rẽ, đặt dấu chấm hết trong một thời đại huy hoàng. Sau khi vua Salomon băng hà, vương quốc Israel rơi vào khủng hoảng sâu sắc và chính thức bị chia đôi. Vương quốc Israel phía Bắc gồm 10 chi tộc, lấy Samari làm thủ đô. Vương quốc Juda phía Nam gồm 2 chi tộc, Jerusalem và đền thờ vẫn là trung tâm tâm linh của dân tộc. Sự chia rẽ này dẫn đến một thời kỳ suy yếu kéo dài. Khi xa rời Thiên Chúa, vương quốc Israel ở phía Bắc bị quân Assyria xâm lược vào năm 722 trước công nguyên. Hàng ngàn người Israel bị lưu đày, trong khi các dân tộc ngoại lai được đưa đến định cư, tạo ra một nhóm dân mới gọi là người Samari. 10 chi tộc phía Bắc dần biến mất khỏi lịch sử, được gọi là 10 chi tộc mất tích của Israel. Trong khi đó, vương quốc Juda tồn tại thêm gần 150 năm, nhưng cũng không thoát khỏi số phận nghiệt ngã. Đến năm 586 trước công nguyên, vua Nabuchodonosor tiến đánh Jerusalem, phá hủy đền thờ, thiêu rụi thành phố và bắt dân Juda đi lưu đày. Đây chính là khởi đầu của cuộc lưu đày Do Thái, khi cả một dân tộc bị phân tán khắp nơi. Nhưng ngay cả trong cảnh lưu vong, Thiên Chúa không quên lời hứa của Ngài. Khoảng hơn 70 năm sau, dưới sắc lệnh của vua Kizro Sứ Ba Tư, người Do Thái được phép trở về quê hương, xây dựng lại Jerusalem và đền thờ thứ hai, khôi phục đời sống tâm linh. Tuy nhiên, Israel không bao giờ lấy lại được vinh quang của vương quốc thống nhất. Sau nhiều thế kỷ, đế chế La Mã, một thế lực hùng mạnh khác, vẫn lên thống trị vùng đất này. Năm 70 sau công nguyên, một cuộc khởi nghĩa đẫm máu, tướng Tito của La Mã dẫn quân bảo vệ Jerusalem. Thành phố bị thiêu rụi, đền thờ thứ hai bị săn bằng, ứng nghiệm lời tiên tri của Chúa Giêsu. Đây chính là sự kiện bi thảm nhất trong lịch sử Israel, mở ra cuộc lưu đày lớn nhất và dài nhất. Người Do Thái bị xua đuổi khắp thế giới, từ châu Âu, Bắc Phi, châu Á đến Trung Đông. Nhưng dù lang bạt qua bao nhiêu thế hệ, họ không bao giờ đánh mất bản sắc, niềm tin và khát vọng trở về vùng đất hứa. Suốt gần 2.000 năm, người Do Thái đã trải qua vô vàn đau khổ, sự bị kỳ thị, trục xuất, tàn sát, và đỉnh điểm là thảm kịch Holocaust, khi 6 triệu người Do Thái bị sát hại. Nhưng dù đối mặt với những bóng tối kinh hoàng nhất, lời hứa của Thiên Chúa vẫn không bao giờ lãng quên. Năm 1948, một sự kiện chấn động thế giới xảy ra. Nhà nước Israel hiện đại được tái lập, đúng như những lời tiên tri cổ xưa. Bất chấp mọi trở ngại, Israel hồi sinh từ tro tàn lịch sử, không chỉ nhờ phong trào chủ nghĩa phục quốc Do Thái, mà còn như một sự ứng nghiệm của kế hoạch Thiên Chúa dành cho dân tộc này. Kể từ đó, hàng triệu người Do Thái từ khắp nơi trên thế giới đã thực hiện Aliyah, cuộc hồi hương vĩ đại, đưa Israel từ một vùng đất khô cằn trở thành một quốc gia hùng mạnh, thịnh vượng. Sự kiện này trùng khớp với lời tiên tri trong Ezekiel, chương 36 câu 24, khi Thiên Chúa phán: Ta sẽ đem các người ra khỏi các nước, thu thập các người từ mọi miền và dẫn các người về quê hương của các người. Có thể thấy rằng, lời tiên tri này vẫn đang tiếp tục ứng nghiệm. Ngày nay, phần lớn cư dân Israel là hậu duệ của 3 chi tộc Judah, Benjamin và Levi. Nhưng một ngày nào đó, tất cả 12 chi tộc sẽ đoàn tụ khôi phục sự thống nhất và vinh quang của Israel như thuở ban đầu. Trong sách Ezekiel chương 37 câu 21 đến câu 22, Đức Chúa Trời đã phán: Này, ta sẽ đem con cái Israel từ giữa các dân nơi chúng đã bị phân tán. Ta sẽ nhóm họ lại từ khắp nơi và đưa họ về vùng đất của họ. Ta sẽ làm cho họ trở thành một dân tộc duy nhất trong xứ trên các núi của Israel. Một vị vua sẽ cai trị tất cả họ và họ sẽ không còn bị chia rẽ thành 2 vương quốc nữa. Trải qua bao nhiêu thế kỷ, dòng chảy hồi hương của người Do Thái về đất Israel chưa bao giờ dừng lại, và ngày nay nó đang diễn ra mạnh mẽ hơn bao giờ hết, như một sự ứng nghiệm kỳ diệu của những lời tiên tri cổ xưa về sự đoàn tụ của dân tộc bị lưu đày. Một trong những sự kiện đáng chú ý nhất là làn sóng di cư ồ ạt từ Pháp.
Theo Bộ Di cư và Hội nhập Israel cùng cơ quan Do Thái, chỉ trong nửa đầu năm 2021, số lượng người Do Thái Pháp nhập cư vào Israel đã tăng 137% so với cùng kỳ năm trước. 1.730 người đã thực hiện Aliyah, hành trình hồi hương so với 578 người vào năm 2020. Dù đại dịch COVID-19 khiến tỷ lệ di cư giảm gần 40%, số lượng hồ sơ xin nhập cư lại tăng vọt, đặc biệt từ Pháp, với hơn 6.000 đơn gấp 2,5 lần so với năm 2019. Không chỉ ở Pháp, cộng đồng người Do Thái Ethiopia cũng có một cuộc hồi hương đầy cảm xúc. Hơn 300 thành viên từ Gondar đã đặt chân lên đất thánh trong chiến dịch Trưa Israel, một chiến dịch cầu không vân đặc biệt do Bộ trưởng Nhập cư và Hội nhập Benyatamanu Sata dẫn đầu. Điều đặc biệt, bà cũng chính là Bộ trưởng người Ethiopia đầu tiên trong chính phủ Israel. Khi bước xuống đất mẹ, nhiều người bật khóc, quỳ xuống hôn lên mặt đất, thổi kèn sofa, hòa vào niềm vui hân hoan và thiêng liêng của sự trở lại và sau nhiều thế hệ lưu lạc. Đây chỉ là một phần trong kế hoạch hồi hương lớn hơn nhằm đưa thêm 2.000 người Do Thái Ethiopia trở về. Và như lời tiên tri trong Ê-sai, chương 11, câu 12 đã chép, Ngài sẽ xây dựng một cờ hiệu cho các nước, quy tụ những kẻ bị lưu đày của Israel và thu thập những kẻ bị phân tán của Judah từ bốn phương trời. Không chỉ ở Pháp hay Ethiopia, làn sóng hồi hương của người Do Thái đang diễn ra mạnh mẽ trên toàn cầu, chạm đến mọi châu lục. Hơn 130 người Do Thái Ukraine đã hạ cánh xuống Tel Aviv, mở ra một chương mới trong cuộc đời và trở thành những minh chứng sống động cho sự ứng nghiệm của lời tiên tri. Các nhà lãnh đạo tinh thần như Jen Esai, Chủ tịch Hiệp hội Quốc tế Cơ đốc nhân và Do Thái, đã nhấn mạnh ý nghĩa thiêng liêng của từng cuộc hồi hương. Chưa từng có một dân tộc nào sau hàng nghìn năm lưu đày có thể trở về quê hương và khôi phục lại ngôn ngữ của mình. Tiên tri Esai và Jeremy đã nhìn thấy điều này trong khải tượng của họ, và mỗi người nhập cư mới đều là một phần của lời tiên tri đã thành sự thật. Nhưng không chỉ có châu Âu, làn sóng Aliyah cũng đang dâng trào tại Bắc Mỹ. Chỉ trong một mùa hè, khoảng 2.000 người Do Thái từ Mỹ và Canada đã thực hiện hành trình trở về. Đặc biệt, một chuyến bay hồi hương đã đưa 239 người nhập cư, trong đó có các binh sĩ tương lai, lãnh đạo cộng đồng và nhân viên y tế từ 24 tiểu bang của Mỹ và 3 tỉnh của Canada trở về vùng đất tổ tiên. Nhưng không chỉ có những cộng đồng xa xôi, ngay cả những nhân vật tầm cỡ thế giới cũng đang quay trở về với vùng đất hứa. Năm 2018, tỷ phú người Nga Roman Abramovich sau khi bị Anh thu hồi thị thực đã nhập quốc tịch Israel. Không chỉ là một nhà đầu tư lớn trong lĩnh vực công nghệ, ông còn tham gia vào các hoạt động từ thiện, góp phần thắt chặt mối quan hệ giữa cộng đồng Do Thái toàn cầu và nhà nước Israel đang tái sinh. Giữa những căng thẳng leo thang tại Ukraine, đặc biệt là ở thành phố Odessa, cộng đồng Do Thái nơi đây đứng trước nguy cơ bạo lực và bài Do Thái gia tăng. Để ứng phó, Hiệp hội Quốc tế Cơ đốc nhân và Do Thái đã nhanh chóng triển khai kế hoạch sơ tán, huy động xe buýt, hậu cần và các nguồn lực cần thiết, sẵn sàng hỗ trợ hàng trăm người nếu tình hình xấu đi. Nhưng không chỉ những cuộc hồi hương trong thời đại này, mà cả những lời tiên tri cổ xưa cũng đang dần được ứng nghiệm. Một minh chứng mạnh mẽ là sự trở về của bộ tộc Manasseh, những người bị đế chế Assyria lưu đày từ 2.700 năm trước. Bộ tộc Berner Manasseh, hậu duệ của họ đã lang bạt khắp châu Á, cuối cùng định cư tại Ấn Độ, nhưng chưa bao giờ đánh mất bản sắc Do Thái. Ngày nay Israel đã mở cánh cửa trở lại, chào đón hàng ngàn người con xa xứ quay trở về quê hương, khép lại một vòng tròn lưu đày kéo dài hàng thiên niên kỷ. Dù từng bị ép buộc cải đạo sang Cơ đốc giáo trong quá khứ, họ vẫn giữ vững truyền thống Do Thái, bao gồm lễ cắt bì, tuân thủ luật ăn kiêng và tôn trọng ngày Shabbat. Giờ đây, sau bao nhiêu thế hệ bị chia cắt, họ đang đặt chân lên vùng đất hứa, như thể một lời tiên tri đang được viết tiếp giữa dòng lịch sử. Mỗi làn sóng hồi hương không chỉ là một cuộc di cư, mà là một nét chấm pha trong bức tranh vĩ đại hơn, sự ứng nghiệm của những lời hứa thiêng liêng. Từ Nga, Ukraine, châu Âu, Mỹ Latin, châu Phi đến châu Á, hàng triệu người Do Thái đã trở về quê hương kể từ năm 1948, đúng như lời các nhà tiên tri đã báo trước. Sự tái sinh của Israel không chỉ là một sự kiện chính trị hay một cuộc di dân,
Còn hơn thế nữa, đó chính là minh chứng sống động cho sự trung tín của Đức Chúa Trời, cho giao ước Ngài đã lập với các dân tộc Israel từ ngàn đời. Và khi trong thời kỳ đại nạn đến gần, Kinh Thánh tiên báo rằng cả 12 chi tộc Israel sẽ lại đại diện trên đất hứa. Trong sách Khải Huyền chương 7, Đức Chúa Trời sẽ đóng ấn cho 144 người, mỗi chi tộc 12.000 người, để họ lại trở thành những sứ giả, rao giảng tinh lành, đem ánh sáng đến cho Israel và toàn thế giới giữa thời kỳ khốn khó nhất của nhân loại. Những người được đóng dấu là 144 người, thuộc tất cả các chi tộc của con cái Israel. Danh tính của 144.000 người đã gây ra nhiều tranh cãi và suy đoán qua nhiều thế kỷ. Tuy nhiên, điều quan trọng không phải là diễn giải theo ý riêng, mà là dựa vào chính Kinh Thánh, vì chỉ có lời Chúa mới mang lại sự hiểu biết chân thật. Kinh Thánh không suy diễn mơ hồ. Đoạn Khải Huyền chương 7 nhắc đến 12 chi tộc của Israel, và trong toàn bộ Kinh Thánh, bất cứ khi nào các chi tộc được liệt kê, chúng luôn ám chỉ hậu duệ thực sự của Israel. Vì vậy, không có cơ sở nào để diễn giải con số này theo nghĩa biểu tượng hay ẩn dụ. Một số giáo phái đưa ra cách lý giải riêng. Nhân chứng Giê-hô-va tin rằng 144 người đại diện cho những thành viên trung thành nhất của tổ chức họ, những người duy nhất được lên thiên đàng, trong khi phần còn lại sẽ sống trên trái đất mới. Tuy nhiên, quan điểm này không có nền tảng Kinh Thánh vững chắc. Cơ đốc phục Lâm lại dạy rằng 144 người là biểu tượng, đại diện cho tất cả những tín đồ trung thành giữ ngày Sa-bát. Những cách diễn giải này bỏ qua bối cảnh rõ ràng của Khải Huyền, vốn đề cập cụ thể đến dân Israel. Đúng là dân Israel đã từng từ chối Đấng Messiah, thậm chí đóng đinh Ngài trên thập giá. Đến nay, nhiều người Do Thái vẫn chưa tin nhận Ngài. Nhưng điều đó có nghĩa là Đức Chúa Trời đã từ bỏ dân Ngài sao? Sứ đồ Phaolô đã đối diện câu hỏi này trong Roma, chương 9, câu 11. Liệu Đức Chúa Trời có từ bỏ dân tộc của Ngài không? Câu hỏi này mang tính sống còn, bởi trong suốt cựu ước, Đức Chúa Trời đã ban những lời hứa vĩnh cửu cho Israel, và lời hứa đó vẫn chưa được ứng nghiệm hoàn toàn. Nếu Chúa từ bỏ Israel, thì lời Ngài sẽ không thành. Điều này là không thể. Sứ đồ Phaolô khẳng định, Đức Chúa Trời sẽ phục hồi Israel, sẽ đến một thời điểm mà dân Do Thái sẽ nhận ra và tin nhận cho Giêsu Christ. Sứ đồ Phaolô giải thích rằng, sự phục hồi của Israel sẽ diễn ra khi sự đầy đủ của các dân ngoại đã vào. Trích Roma chương 11 câu 25. Điều này có nghĩa là khi hội thánh gồm những người tin Chúa từ khắp các dân tộc đã hoàn tất, khi Chúa trở lại, toàn bộ dân Israel sẽ được cứu. Hãy lắng nghe lời Phaolô trong Roma chương 11 câu 25 đến 27. Một phần dân Israel sẽ bị chai lì, cho đến khi số dân ngoại được cứu vào đủ số, và rồi cả dân Israel sẽ được cứu, như có chép rằng, Đấng giải cứu sẽ đến từ Sion, Ngài sẽ loại bỏ sự vô đạo khỏi Gia-cốp. Đây là giao ước của ta với họ, khi ta xóa sạch tội lỗi của họ. Tiên tri Sa-cha-ri cũng mô tả thời điểm này rất rõ ràng. Trong Sa-cha-ri chương 2 câu 9 đến 10, ông chép, vào ngày đó, ta sẽ hủy diệt mọi quốc gia kéo đến chống lại Jerusalem. Ta sẽ đổ thần ân điện và nai xin xuống nhà David và dân cư Jerusalem. Họ sẽ nhìn lên ta, Đấng họ đã đêm thâu, và họ sẽ than khóc vì Ngài, nhưng người ta than khóc cho con một. Họ sẽ đau buồn cay đắng, nhưng người ta đau buồn vì con đầu lòng. Đây sẽ là thời điểm đau thương, nhưng cũng đầy hy vọng, khi dân Israel nhận ra Đấng mà họ đã chối bỏ chính là Đấng cứu chuộc của họ. Dù Israel từng lầm lạc, lời hứa của Đức Chúa Trời dành cho họ chưa bao giờ thay đổi. Khi thời điểm đã định đến, Chúa sẽ thực hiện trọn vẹn mọi lời hứa của Ngài, và Israel sẽ trở lại cùng Ngài trong sự cứu rỗi vinh hiển. Sẽ có ngày dân Israel quay trở lại với Đức Chúa Trời, nhận ra Đấng Messiah mà họ từng khước từ. Dường như điều này sẽ xảy ra vào cuối thời kỳ đại nạn, sau khi họ trải qua cơn khổ nạn tột cùng. Tiên tri Ezechiel đã chép, này, ta sẽ đem con cái Israel ra khỏi các dân mà chúng đã bị phân tán. Ta sẽ tập hợp chúng từ mọi nơi và đưa chúng về đất của chúng. Ta sẽ làm cho chúng thành một dân tộc duy nhất trong xứ trên các núi của Israel, và chỉ có một vua cai trị tất cả chúng. Ta sẽ lập với chúng một giao ước hòa bình, một giao ước vĩnh cửu. Ta sẽ ban phước và làm chúng gia tăng. Ta sẽ đặt thánh điện của ta ở giữa chúng mãi mãi. Trích Ezechiel chương 37 câu 21 đến câu 27. Lời tiên tri này vẫn là một cam kết vĩnh cửu. Đức Chúa Trời không bao giờ từ bỏ dân Ngài.
Ngài đã, đang và sẽ hoàn thành mọi lời hứa, không bỏ sót một điều nào. Khi ngày đó đến, Israel sẽ không còn bị chia rẽ, không còn bị lưu đày, không còn bị ô uế bởi những thần tượng. Họ sẽ trở về với Đức Chúa Trời và Ngài sẽ ngự giữa họ mãi mãi. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!